mọi người, mình là Phú đây. Hôm nay mình sẽ thử thách làm một cái vấn đề hôm nay của mình sẽ làm là cái gì? Thứ nhất về game hoặc là thứ hai thức ăn. Mình sẽ làm chủ đề hôm nay là hướng về màn hình. Đây là gồm có trứng. Chúng làm gì? Chúng ta sẽ có xoài. Đây sẽ gửi xoài nè. Hôm nay là thức ấm nha, về thử thách ăn xoài trộn trứng. Đây là xoài nhà mình đây. Rồi mình sẽ đặt còn nước mắm để chạy nước mắm mọi người. Đây chạy nước mắm vậy mà giờ nghiêng quá thấy khỏi đi. Mình sẽ làm cái video này gọt xoài thôi, mình sẽ để lên trên này nhá. Giải thích giờ có đồ đó, giờ vì mình làm người vườn đấy, vườn nhà mình đấy. Đó đặt lối tên đây. Mình sẽ gọt xoài nhá, ăn nguyên đoạn cũng được, mình phải gọt đầu đuôi nữa nó sạch nữa, chứ ăn vậy vô giấy lắm. Thưa quý vị và các bạn, Khánh Hòa là địa phương có nhiều tiềm năng và thế mạnh phát triển. Rồi vậy là được rồi nha, gọt đã được rồi. Rồi thì bỏ qua bên. Ẩm thực ăn xoài với trứng. Cái món này mọi người có ăn chưa thì cứ comment ở dưới với bình luận cho mình nha, để mình biết người đó ăn thôi, mình không nói nha. Chưa ăn thì đừng có thèm, nhòm thôi, đừng có thèm nha. Thèm quá, ai thèm quá thì cứ bắt chước với mình. Hai xoài rồi luộc trứng lên, luộc có trứng hai ba quả vậy đó, rồi ăn làm cho mình nhé. Rồi có ớt nữa đây, mình sẽ là 2 trái ớt. Đây là ớt đực nhé, là ớt đực chết bà rồi, ớt đực cắt đứt bắt đầu rồi. Đây là còn ớt cái đó, 2 trái cũng được nhau. Còn 2 trái nữa. Đây là xoài cốc mọi người. Nhà trồng xoài thì chúng mua bán à, thì xoài đến nay cũng 4-5 ngàn kg. Mắt bữa rồi thì mình bán được một thùng mà được 200-300 ngàn, trăm mấy 200 ngàn gì đó. Rồi đó cũng được, được giá, được mùa. Thì xoài lên cái mùa dịch thì nó lúc lên lúc xuống thì có xoài là được rồi. Rồi mình sẽ thực hiện video này nha, nhớ đăng ký nha mọi người. Rồi cảm ơn mọi người trong thời gian qua đã ủng hộ kênh cho mình. Rồi giờ thì mình sẽ thực hiện này thì mình rất là khổ, phải làm video kiếm tiền thôi. Rồi tiếp theo là chấm mắm nha, dầm ớt mắm đâu rồi, để ớt thôi. Trong đây có được, trong đây thì đường này, đây là bình đường chứ không phải bị muối nha mọi người. Đó. Mình sẽ làm sườn lắc trứng. Giờ đấy mình chỉ camera rồi nhé. Rồi thực hiện ra. Đây là cái thùng mì tôm, thùng máy khó khăn quá, phải bỏ đồ mới xuống. Phải nhập mắm. Lần đầu tiên mình làm video này nha mọi người, nhớ cho mình like nhá. Lần đầu tiên là làm vlog là ẩm thực á, thử thách ăn như thế nào, cái kết như thế nào nha, có đau bụng thì chảy không nha. Rồi mình sẽ còn cái này mình sẽ vứt đi, cái đuôi vứt đi. Trong một chút nữa mình sẽ trộn lại. Đây tranh thủ rồi, 5 giờ rồi, mình tranh thủ làm luôn, làm xong luôn cho mọi người xem chứ. Rồi đã được rồi. Giờ tiếp theo là chút nữa còn muối là bỏ riêng ha nhé, tí nữa mình sẽ bỏ riêng, mình sẽ bỏ thêm đường nữa, bỏ cho đậm đà xíu. Rồi từng này là đủ mọi người này, đây từng này đủ này đó. Rồi mình sẽ đổ lại, và xong lại sẽ cắt xoài đó nha.
sẽ bỏ cái rộng này xuống để đưa xoài lên trên. Rồi sẽ cắt xoài ra, chúng ta sẽ đập trứng xong nha, còn trứng nữa mình sẽ luộc được 3 quả mình mới nghĩ ra được ý tưởng là hay đấy, nhưng mà là cái xem ấy. Rồi sẽ cắt xoài nữa nha, cắt ra nhỏ thôi, chứ ai muốn ăn to thì cắt to nha, vì bên mình ăn có 3 quả nên làm nhỏ lại. Đó, cắt sắt nhỏ vậy thôi. Thưa quý vị và các bạn, trên đất đảo ở quần đảo Trường Sa, mỗi gốc cây, từng ngọn cỏ đều ẩn chứa trong đó bao giá trị cùng những chân lý cao đẹp trong cuộc sống. Câu chuyện về những cái bàn ơn là mình sẽ lắc xoài cho mọi người cùng xem nha. Nhớ đăng ký ủng hộ cho mình nha mọi người. Đăng ký thật mạnh là chia sẻ nha. Ok, xong trong cái cô này mình sẽ bắt điểm đó nữa. Rồi cắt này, mình cắt để đừng có thèm nha mọi người, em không chạy được miếng nha, mình nói trước vậy đó, chạy được miếng mình mệt đó, không là thèm xoài. Chủ yếu là nhất là mấy cái nhà mà cái khu phố mà không có xoài á, đó mà không là đậm mới đâu. Thèm lắm, bởi vì xoài là nhập ở quê hương, các cái vùng quê thôi mà, vùng quê nó có xoài mới nhập đi thôi, mới nhập đi thôi, chứ ở đây thường phố không có xoài đâu. Xoài là xoài từ các vùng quê hương đó. Như ở mình này là vùng quê ở Cam Ranh, nhưng là mình ở trong khu vực chỉ có Phước đó, giờ gọi là Cam Phước Đông đó, nên chỗ đây là địa điểm là xoài nhiều nhất, là muôn trùng xoài mà. Rồi đó, các bạn thấy mình nói hay thì cho mình một like, một share, một đăng ký, rồi để mình có thử thách làm video khác. Mọi người có cái thử thách gì hay là thử thách gì đó hay rồi cứ comment dưới bình luận cho mình nhé, rồi mình sẽ làm, rồi để mình bật được kiếm tiền này, để mình cảm ơn mọi người. Nếu sau này bọn mình có làm lại thì mình cũng sẽ đóng lọc ủng hộ lại cho mọi người đó. Rồi cắt rồi thì cũng sắp xong rồi, cũng nhiều rồi thì con trái chắc mình bỏ đây, chứ ăn nhiều sợ cái kết nó không chín đáng. Rồi nghĩa là sao, cái kết này là sắt quần đó. Rồi chắc phần này cũng đủ đó ha. Rồi cắt, rồi còn cái này bỏ xác bỏ đi thôi, còn trái thì mình cũng bỏ ra nha, chứ mình không có làm nhiều, mà không chỉ để làm thử thách thôi, chứ ăn nhiều quá sợ cái bụng này không chịu được. Rồi xong, giờ thì chúng ta sẽ đập trứng ra nha. Trứng này mình luộc ra dư rồi, luộc trong lúc mình đang làm đó nha. Rồi ok, mình sẽ dùng dao đập. Rồi sẽ luộc trứng nha. Thấy giờ này ngon rồi sẽ cất ra ngoài đó, hấp dẫn đó mọi người, nhìn là trứng là cái hấp dẫn đúng không, quá hấp dẫn còn gì nữa. Rồi xong sẽ bỏ trong đây nha, vì mình làm video này công mình làm mà chứ không có ai quay hết á. Rồi mình làm nó tiền hơn, mình đỡ ồn, mặc dù nó có ồn nữa là do phía ngoài đường cho mình đó, phía ngoài đường đó, chỗ mà mình đang ngồi là xe cổ chạy qua đó mọi người à. Đó thấy chưa mọi người nghe không? Làm đây mình làm ẩm thực nha, chứ hồi giờ mình không có làm cái vlog này nha. Rồi nát rồi không sao, nát thì nát, còn phần này mất đi. Rồi sau đây mình sẽ bọc muối nha, bọc muối trước.
ít rồi tại vì không có nhiều. Rồi về đó nữa rồi, còn chúng ta cắt lại không cắt khác rồi làm rồi sẽ dầm nữa nha, dầm ra trước khi bỏ mắm. Đây dầm trứng ra nè, đó dầm trứng ra. Đây dầm trứng ra này, dầm cho đều đấy, trộn cho đều đấy. Đó. Mọi người hấp dẫn này. Đó, ôi đổ ra ngoài rồi. Ui rồi. Nè. Đó, rồi. Đây là xoài, gọi là xoài trứng. Trứng xoài. Cái gì cũng được. Đúng không? Xoài thì trứng nó thành trứng xoài cũng được. Rồi, để chấm mắm vào. Cho nha. Đó. Rồi còn ít là theo ấy dạ. Rồi còn ít là sẽ để cách ra lại nữa. Rồi sẽ trộn lại nha. Rồi xong là trộn cho đều đã trước khi lắc nha. Rồi thôi ngon. Rồi xong là sẽ xong rồi. Bây giờ chúng ta dùng cái nắp này để lại lắc nha, lắc cho đều nha, nó mới ngon được, cái mùi vị mới thơm được. Đó. Lắc cái thịt đều. Rồi sau khi mình đã lắc xong sẽ thử nha, nếm mùi thử nha. Mùi wow, hấp dẫn rồi, đã. Rồi mình sẽ lấy muỗng nha, vì không tay được, một tay là gọi là dân tộc lấy nha. Rồi ăn thử coi. Đúng là con trai của ta. Biết không? Mọi người ăn chung mọi người. Chung không? Mời mọi người nha. Mọi người ăn xoài, trứng xoài nha. Đây. Ăn đi. Lần đầu tiên lại mọi người. Thấy không? Trời ơi, ngon lắm, kỳ ngon luôn, số 1 nữa. Mọi người xem bắt trước nha. Đó, ai thèm trước nha, chưa được có nhọn mình ăn qua chạy được miếng nha. Rồi mình hướng dẫn cách cho mọi người cùng làm nữa đó. Có muối, có mắm, có ớt, có xoài, có đường, đã đủ rồi. Rồi bắt đầu bỏ trong thấu hay là bỏ trong cái đôi đó, mọi người lắc chặt ra cho nhỏ thôi. Thì mọi người ăn to ăn bé gì mọi người tự cắt nha, chứ mình không biết mọi người lắm nha. Ngon quá. Đặc biệt. Rồi xong bắt cổ. Rồi mình kết thúc video tại đây nha. Mọi người hãy nhớ like và share và đăng ký kênh cho mình, ủng hộ cho mình nha. Rồi tạm biệt mọi người, chúc mọi người một ngày vui vẻ.